đục thân, mũi hành luôn là nguy cơ gây thiệt hại hàng trăm ngàn hecta cho mỗi năm, ảnh hưởng lớn đến sản xuất nông nghiệp và an ninh lương thực. Với sự kết hợp bởi hai hoạt chất clofenapir và lufenuron, Panpro 250SC là cắt tinh của loài sâu hại. Panpro 250SC tác động lên hệ thần kinh, cả quá trình lột xác làm cho sâu chết ngay sau đó, bảo vệ và ngăn không cho sâu đục thân mũi hành phát triển về sau. Panpro 250SC xin lựa chọn thông minh của nhà nông. Panpro 250SC nhìn là mê, xài là phê. Phú Nông mang đến sự khác biệt.